Vui Kids. Xin chào các bạn nhỏ. Chúng mình cùng học đếm số từ 1 đến 10 bằng tiếng Anh nhé. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Số 1 1 Một con vịt One duck Một quả chanh One lemon Số 2 2 Hai con thỏ Two rabbits Hai quả cam Two oranges Số 3 3 Ba con chó Three dogs Ba cái kẹo Three candies Số 4 4 4 con cừu Four sheep Bốn chiếc ô tô Four cars Số 5 5 5 ngôi sao Five stars 5 củ cà rốt Five carrots Số 6 6 6 quả bóng Six balls 6 con nhện Six spiders Số 7 7 7 cái mũ Seven hats 7 con ếch Seven frogs 8 8 8 cái bánh nướng 8 cookies 8 con ốc sên 8 snails 9 9 9 cái quạt 9 fans Chín con sóc Nine squirrels Số 10 Ten 10 viên bi Ten marbles 10 cái cây Ten trees One Two 3 4 5 6 7 8 9 10 Thanks for watching.